của em. Cắt cho anh kết tóc. Khả năng thôi thôi. Bộ phim Người lớn của em hiện tại là đang chưa tìm được diễn viên nữ. Em hiện tại đang rất là xì chết. Với cả dự án bất động hẳn của em thì hiện tại nó đã khởi động rồi. Mày cứ cắt cho anh đi. Dự án với cả phim anh làm được hết. Cắt xong có quà. Anh cắt kiểu gì đấy? Cắt. Ok anh nhá. Của anh xong rồi đấy. Cắt xong rồi gương không cho người ta xem à? Đây anh xem này. Tao bị cận chả nhìn thấy cái đéo gì cả. Thôi được rồi, anh sẽ tặng cho chú một món quà. Nhạc bắt đầu.